Xin chào các bạn, hôm nay video này mình sẽ phản ứng bài của Noel Fulton, Just Wanna Say Goodbye. Thì mình có làm qua một cái video nói tiếng Việt không, nhưng mà nhiều người tưởng mình không biết tiếng Việt. Là người Việt và người Tàu. Mẹ của mình là người Tàu và ba của mình là người Việt. Mình muốn nói là mình có một cái YouTube nữa là của trang điểm và quần áo vậy đó, ở dưới nha, nhớ subscribe. Mình bắt đầu nha. Mình có một bạn cũng có gửi qua một cái bài hát của Noel Fulton cũng hay lắm, mà bài này thì mình chưa có nghe, mà Noel Fulton cũng đẹp trai lắm à. Nếu nghe rõ bài này thì mình nghe cũng buồn, nhưng mà cái gì à, sao nói tiếng Việt ta, trời khó quá à. Không biết nói gì. Cái beat của bài này thì rất là nhanh và upbeat, không biết nói tiếng Việt. Này, bài này cũng hay lắm, mình cũng thích bài này. Các bạn nhớ theo dõi mình trên cái Instagram Snapchat ở dưới nha. Nhớ subscribe và like video này của mình. Các bạn có video nào muốn mình phản ứng nữa thì nhớ bình luận ở dưới, thì mình sẽ phản ứng bài đó. Rồi, vậy thôi. Bye các bạn.